Trong đấu phá thương khung, ở những diễn biến về cuối, chúng ta sẽ thấy chân chính bản thể của hư vô thôn viêm xuất hiện. Tu vi của hắn cực cao khi đã đạt tới cửu tinh đấu thánh sơ kỳ, nhưng hồn tộc đã sở hữu dị hỏa top 2 bảng xếp hạng vậy. Tại sao bọn chúng lại phải 5 lần 7 lượt cho quân đi đoạt Tịnh Liên yêu hỏa nhỉ? Có lẽ cũng nhiều bạn ở đây phải cảm thấy tò mò, vì sao hồn tộc rõ ràng đã có hư vô thôn viêm rồi, tại sao còn phải liều mạng đoạt lấy Tịnh Liên yêu hỏa? Rốt cuộc, bọn họ đang mưu đồ gì? Vậy thì để trả lời cho câu hỏi hóc búa này, chúng ta hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên phải biết rằng, đối thủ chuyên kiếp của hư vô thôn viêm từ trước đến nay vẫn là Tịnh Liên yêu hỏa. Trong nguyên tắc, Phó Điện chủ Hồn Điện từng nhắc đến, lần trước tranh đoạt Tịnh Liên yêu hỏa thất bại khiến đại kế của hồn tộc bị trì hoãn, nên lần này nhất định phải đoạt được. Mà đại kế ngàn năm của hồn tộc nghe có vẻ vĩ đại, thực ra trắng ra là ra tay với các chủng tộc viễn cổ khác. Tập hợp tất cả đá xá cổ đế ngọc, mở ra động phủ cổ đế, sau đó lấy được đế phẩm sơ đan để thăng cấp đấu đế. Tuy nhiên, để đạt được điều kiện này thì cần phải chuẩn bị tinh thần đối đầu với các chủng tộc viễn cổ khác, mà hồn tộc ngàn năm trước rõ ràng không đủ điều kiện này, nhưng có Tịnh Liên yêu hỏa thì lại khác. Trước hết là nuốt chửng Tịnh Liên yêu hỏa cho hư vô thôn viêm thì ngàn năm trước hắn đã có thể nâng thực lực lên cửu tinh đấu thánh rồi, thậm chí không chỉ là cửu tinh đấu thánh sơ kỳ. Phải biết rằng, mức độ tăng cường khi dị hỏa nuốt chửng và dung hợp lẫn nhau là rất kinh khủng. Mặc dù Tịnh Liên yêu hỏa chỉ kém hư vô thôn viêm một bậc, nhưng trong nguyên văn, hai thứ này là hai dị hỏa duy nhất có ý thức tự chủ. Cộng thêm Tịnh Liên yêu hỏa có khả năng phản vệ yêu thánh cửu tinh đấu thánh hậu kỳ, mọi dấu hiệu đều cho thấy hai thứ này thực ra cùng một đẳng cấp. Hơn nữa, mặc dù hư vô và hồn tộc có quan hệ hợp tác, nhưng ngàn năm nay hồn thiên đế bị trọng thương nên chắc chắn phải kiềm hãm tài nguyên của hư vô thôn viêm. Bởi vậy, hồn thiên đế thừa hiểu một hư vô thôn viêm mạnh mẽ nhưng không đến mức có thể giao đấu với hắn mới là dị hỏa tốt. Ngoài ra, sức mạnh thanh lọc mà Tịnh Liên yêu hỏa chứa đựng chắc chắn có tác dụng rất lớn đối với sự duy trì huyết mạch hồn tộc. Mặc dù hư vô thôn viêm có thể thu hoạch huyết mạch lực của các chủng tộc viễn cổ khác nhờ khả năng của thôn linh tộc, nhưng huyết mạch lực của mỗi tộc đều mang thuộc tính độc đáo riêng. Hồn tộc trước khi sử dụng chắc chắn cần phải trải qua một quá trình tinh luyện, ít nhất là phải loại bỏ thuộc tính của tộc ban đầu. Mặc dù sức mạnh thôn phệ của hư vô thôn viêm cũng có thể đạt được hiệu quả tương tự, nhưng so với sức mạnh thanh lọc thuần túy của Tịnh Liên yêu hỏa, cuối cùng vẫn có sự khác biệt. Cùng một lượng huyết mạch lực, sau khi được Tịnh Liên yêu hỏa thanh lọc, có lẽ có thể kéo dài thêm vài mươi năm so với ban đầu. Điều này đối với việc thực hiện đại kế ngàn năm của hồn tộc chắc chắn có thể tranh thủ được nhiều thời gian hơn. Ngay cả khi không dùng cho hư vô thôn viêm, dùng cho hồn tiên đế thực ra cũng không phải là không thể. Linh vật có thể tăng cường sức chiến đấu của cửu tinh đấu thánh, chỉ có Tịnh Liên yêu hỏa và Cửu Huyền Kim Lôi. Có Tịnh Liên yêu hỏa, lấy mạng Tiêu Huyền sẽ không bị đánh rớt mạng ngàn năm, thời gian tiết kiệm được có thể vây đánh Cổ Nguyên thêm một lần nữa. Hơn nữa, đây là dị hỏa xếp hạng top 3. Một hư vô đã giúp hồn tộc thoát khỏi cảnh huyết mạch khô kiệt, hùng bá tám tộc, một mình đối đầu toàn bộ đại lục rồi. Nói khó nghe một chút, hồn tộc dù không có hồn thiên đế cũng không thể không có hư vô thôn viêm. Trong mắt người ngoài, hồn thiên đế sắp đột phá đấu đế rồi, còn có một đám trưởng lão vì hư vô mà làm phản. Và lúc này, một dị hỏa có thứ hạng ngang với hư vô thôn viêm 2 tháng nữa sẽ xuất thế, bạn nói có cần không? Dù bạn không cần, bạn có thể trơ mắt nhìn kẻ thù không đội trời chung của mình có được không? Cuối cùng, còn một lý do quan trọng nữa, đó là hư vô thôn viêm có lẽ đã tìm lại được ký ức từ động phủ cổ đế. Hắn biết trong động phủ có truyền thừa và đan dược, vì đã hứa đan dược cho hồn thiên đế thì tất nhiên phải thu hoạch truyền thừa, mà truyền thừa này rất có thể ngay từ đầu đã được đá xá cổ đế sắp xếp cho Tịnh Liên yêu hỏa. Đá xá cổ đế đã sắp xếp đan dược cho thôn viêm nên hắn nắm giữ hóa đan quyết truyền thừa cho Tịnh Liên yêu hỏa, nên Tiêu Viêm có thể mở ra tượng đá truyền thừa. Vì vậy, từ góc độ của hư vô thôn viêm, Tịnh Liên yêu hỏa là đối thủ cạnh tranh lớn nhất của hắn. Nhìn như vậy, hồn tộc muốn bắt Tịnh Liên yêu hỏa rất có thể do hư vô thúc đẩy mạnh mẽ. Dù sao, hư vô và Tịnh Liên là hai dị hỏa duy nhất có thể mở ra truyền thừa cổ đế. Giải quyết Tịnh Liên yêu hỏa, hư vô thôn viêm sẽ không còn mối đe dọa nào nữa. Nhưng đâu ai biết Tịnh Liên đã bị xóa sổ, ký ức cũng không còn. Đến khi biết Tiêu Viêm đoạt được Tịnh Liên yêu hỏa và có khả năng hấp thụ hư vô thôn viêm tử hỏa, đám người hồn điện lúc này mới sốt vó. Cũng từ đó, cái tên Tiêu Viêm mới trở thành đại địch của hồn tộc, bọn họ mới quyết tâm phải diệt trừ, không như lúc trước để Tiêu Viêm nhởn nhơ phát triển. Thế nhưng, cũng vì để Tiêu Viêm lớn mạnh, hồn tộc quyết định ra tay thì đã muộn. Nam chính đã không còn là con tép, có thể diệt lúc nào thì diệt. Bởi vậy mà sau thời gian dài gây hấn, Nam chính mới có thể sống và phát triển đến bây giờ. Chứ nếu hắn có được Tịnh Liên yêu hỏa sớm, không chừng hư vô thôn viêm đã đích thân đi tới và endgame từ sớm đúng không nào các bạn? Để biết thêm nhiều thông tin hơn nữa, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!